Bùi Dập Lào, huấn luyện viên tuyển Malaysia tuyên bố sẽ tấn công đội tuyển Việt Nam. Trước 3 vạn khán giả ở sân Bukit Jalil, đội tuyển Malaysia đã dội mưa bàn thắng vào lưới Lào, qua đó vượt mặt đội tuyển Việt Nam giành ngôi đầu bảng B. Chiến thắng đậm đà này giúp Malaysia rất tự tin. Huấn luyện viên Kim Ban Gong vừa gửi một thông điệp ngắn gọn nhưng đầy thách thức trước chuyến làm khách tại Mỹ Đình, khi được các phóng viên hỏi về màn đỏ sức ảnh hưởng tiên quyết đến tấm vé đi tiếp, thậm chí là ngôi đầu bảng B vào tối ngày 27 tháng 12. Huấn luyện viên Kim Ban Gong đã nói, chúng tôi sẽ tấn công đội tuyển Việt Nam. Sự tự tin của Kim Ban Gong là có cơ sở khi Malaysia vừa thể hiện một lối đá tấn công khá thuyết phục trước Lào. Hiệp 2, trong bối cảnh hàng thủ Lào xuống sức, họ đã triển khai nhiều mảng miếng tấn công sắc nét. Đặc biệt, Malaysia rất hiệu quả bên cánh trái. Các bàn thắng ghi được phần nào cho thấy tiềm lực của Malaysia. Nhưng trong mắt huấn luyện viên Kim Ban Gong, như vậy vẫn là chưa đủ. Ông nói về trận đấu, chúng tôi gặp khó khăn trong hiệp 1 vì Lào chơi tốt và không cho chúng tôi nhiều khoảng trống để phối hợp ghi bàn. Trong hiệp 1, tôi động viên các cầu thủ nỗ lực hơn và nhìn vào tiềm năng của mình, không thể đánh mất những cơ hội có được vì đôi khi chúng rất khó đến. Tôi rất vui khi các cầu thủ đã phản ứng tốt ở hiệp 2. Họ chứng tỏ mình là những cầu thủ giỏi. Thế nhưng, tôi nghĩ lẽ ra chúng tôi phải có nhiều bàn thắng hơn. Đội tuyển Malaysia đang đứng đầu với 6 điểm và hiệu số bàn thắng bại là +6. Hôm nay, họ sẽ đáp chuyến bay tới Hà Nội để chuẩn bị cho đại chiến sắp tới. Có một mất mát với họ là sự thiếu vắng của trung vệ Kuzamithi. Ông Kim Ban Gong chia sẻ về ca chấn thương này, không may là cậu ấy đã bị rách ở bắp chân. Chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để hỗ trợ cậu ấy với sự chăm sóc y tế tốt nhất. Theo báo Malaysia, Hihi gần như chắc chắn sẽ không kịp trở lại tại AFF Cup năm nay. Kết quả AFF Cup, Malaysia chạy đà hoàn hảo cho đại chiến Việt Nam. Giành chiến thắng 5-0 trước Lào, đội tuyển Malaysia không chỉ tạm chiếm ngôi đầu bảng B mà còn có màn chạy đạt thuận lợi trước trận đại chiến với tuyển Việt Nam. Sau màn khởi đầu chật vật trước Myanmar, đội tuyển Malaysia đã dễ dàng có được chiến thắng tưng bừng 5-0 trong cuộc tiếp đón Lào trên sân Bukit Jalil ở lượt trận thứ 2 bảng B. Aziz Ero, Faisal Halim Kudus, Hakimi Azim và Wilkin đã cùng nhau tỏa sáng để mang chiến thắng tưng bừng về cho Malaysia. Chiến thắng này giúp cho đoàn quân của huấn luyện viên Kim Ban Gong giành trọn 6 điểm tuyệt đối sau 2 lượt trận, vươn lên dẫn đầu bảng B. Quan trọng hơn, kết quả này giúp cho Malaysia có được màn chạy đà tốt nhất trước khi bước vào trận đại chiến trên sân của đội tuyển Việt Nam ở lượt trận thứ 3. Trận đấu giữa Việt Nam và Malaysia ở Mỹ Đình vào ngày 27 tháng 12 có ý nghĩa quyết định quan trọng để tấm vé đi tiếp của hai đội cũng như ngôi đầu bảng B. Đội tuyển Việt Nam hiện đang có trong tay 3 điểm sau trận thắng Lào 6-0 nhưng thi đấu ít hơn Malaysia một trận. Cũng ở lượt trận thứ 2, Singapore đã có được 3 điểm trong ngày ra quân sau trận thắng kịch tính 3-2 trước Myanmar. Ilan Fendi, Sahiran và Anwar là những người đã lập công để mang chiến thắng đầu tay về cho Singapore. Với kết quả này, Malaysia đang dẫn đầu bảng B với 6 điểm, Việt Nam và Singapore cùng có 3 điểm trong khi Myanmar và Lào chưa có điểm nào. Như vậy, việc cùng để thua cả hai trận đều khiến Myanmar và Lào đối mặt với nguy cơ bị loại là rất lớn. Công Phượng gia nhập Yokohama FC. Tiền đạo Nguyễn Công Phượng chính thức gia nhập câu lạc bộ Yokohama của Nhật Bản với bản hợp đồng kéo dài 2 năm. Ngày 25 tháng 12, câu lạc bộ Yokohama, Nhật Bản đã đưa ra thông báo chào mừng sự gia nhập của tiền đạo Nguyễn Công Phượng. Theo đó, Trần Sút Hoàng Anh Gia Lai sẽ tới thi đấu tại Nhật ở mùa giải mới. Được biết, Công Phượng sẽ tới chơi tại Yokohama kể từ năm 2023 với bản hợp đồng có thời hạn 2 năm. Trang này viết, chúng tôi và Công Phượng của Hoàng Anh Gia Lai đã chính thức hoàn tất hợp đồng và công tác chuyển nhượng. Chào mừng đến với Yokohama FC. Sau khi gia nhập đội bóng mới, Công Phượng cũng bày tỏ sự vui mừng của mình. Trần Sút sinh năm 1995 cho biết, tôi rất vui khi được gia nhập Yokohama FC. Đây là khởi đầu, một chương mới đối với tôi, giải đấu mới, đồng đội mới và thử thách mới, nhưng tôi mong sẽ gặt hái được nhiều thành công cùng đội. Tôi đã sẵn sàng để thực hiện phần việc của mình. Anh cho biết thêm, tôi sẽ luôn cố gắng hết sức khi khoác áo Yokohama FC. Xin hãy ủng hộ chúng tôi trong những trận đấu sắp tới, tôi rất mong được gặp các bạn. Việc Công Phượng tới chơi tại Nhật đã được giới chuyên môn dự báo từ trước. Sau một mùa giải 2022 không mấy thành công cùng đội bóng phố núi, tiền đạo Nghệ An quyết định tìm con đường xuất ngoại để thử nghiệm cảm giác bóng đá mới. Công Phượng cũng đã từng có khoảng thời gian thi đấu tại Nhật trong màu áo câu lạc bộ Mito Hollyhock vào năm 2016. Tuy nhiên, ở lần xuất ngoại này, tiền đạo Hoàng Anh Gia Lai không gặt hái được nhiều thành công. Sắp tới, anh cũng sẽ đưa cả gia đình sang Nhật Bản định cư lâu dài để tiện cho việc thi đấu. Theo đó, Công Phượng cũng không có tên trong danh sách dự AFF Cup 2022 của huấn luyện viên Park Hang-seo. Anh gặp chấn thương sau trận gặp Nam Định tại V-League. Huấn luyện viên Park sau đó cũng đã lên tiếng về vấn đề này. Ông cho biết Công Phượng đã gọi điện và xin phép vắng mặt tại đội tuyển Việt Nam do một số dự định cá nhân. Lần đầu tiên quân bộ Đức có được điều này khi xuất ngoại, Công Phượng trở thành cầu thủ Hoàng Anh Gia Lai ra nước ngoài thi đấu theo diện bán Đức thay vì cho mượn. Sáng ngày 25 tháng 12, câu lạc bộ Yokohama FC Nhật Bản xác nhận đã chiêu mộ thành công Công Phượng từ Hoàng Anh Gia Lai.
Đáng chú ý, đội bóng Tuấn Anh từng khoác áo đã quyết định mua Đức Công Phượng thay vì mượn tuyển thủ Việt Nam. Phía câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai cũng có thông báo chính thức về việc chia tay chân sút xứ Nghệ. Toàn thể thành viên câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai cảm ơn những đóng góp của Công Phượng, chúc Công Phượng nhiều sức khỏe và thành công trong màu áo mới. Gia Lai sẽ luôn là quê hương thứ hai của Công Phượng, thông báo của Hoàng Anh Gia Lai viết. Về phần mình, chia sẻ sau khi gia nhập Yokohama FC, Công Phượng nói, đây là sự mở đầu cho chặng đường mới trong sự nghiệp của tôi. Tôi rất hạnh phúc khi gia nhập đội bóng. Sẽ có những thách thức với tôi ở một giải đấu mới, một câu lạc bộ mới với những đồng đội mới, nhưng tôi sẽ nỗ lực hết mình để góp phần vào thành công của câu lạc bộ. Tôi rất háo hức được ra mắt Yokohama FC. Hy vọng các bạn sẽ đến sân ủng hộ chúng tôi trong những trận đấu tới. Anh cũng không quên gửi lời cảm ơn tới Bầu Đức và đội bóng Phố Núi. Tôi xin cảm ơn chú Ba Đức, các thầy, đồng đội cùng toàn thể các thành viên câu lạc bộ đã giúp đỡ, hỗ trợ tôi trong suốt thời gian qua. Trước khi gia nhập Yokohama FC, Công Phượng từng thi đấu cho 3 câu lạc bộ nước ngoài là Mito Hollyhock, Nhật Bản, 2016, Incheon United Hàn Quốc, 2019 và Students Bỉ, 2019-2020, theo dạng cho mượn. Khoác áo Yokohama, tiền đạo sinh năm 1995 cũng trở thành cầu thủ đầu tiên của Hoàng Anh Gia Lai ra nước ngoài theo diện bán Đức. Ở mùa giải 2023, Công Phượng sẽ cùng các đồng đội mới tranh tài ở V-League 1 khi Yokohama FC đã giành quyền thăng hạng với vị trí Á quân. V-League 2 mùa giải 2022. Công Phượng chính thức ký hợp đồng với câu lạc bộ Nhật Bản thi đấu ở V-League 1. Trên trang Facebook chính thức, câu lạc bộ Yokohama, Nhật Bản thông báo đã chiêu mộ thành công tiền đạo Nguyễn Công Phượng. Được biết, bản hợp đồng có thời hạn 2 năm. Sau mùa giải 2022, tiền đạo Nguyễn Công Phượng đã chia tay Hoàng Anh Gia Lai để chuyển sang khoác áo câu lạc bộ Yokohama ở Nhật Bản. Đây là đội bóng giành ngôi Á quân V-League 2 mùa giải 2022 và có suất thăng hạng lên chơi ở V-League 1 kể từ mùa giải năm sau. Sự có mặt của Công Phượng sẽ giúp đội bóng này tăng cường thêm sức mạnh tấn công. Đây là sự khởi đầu của một chương mới đối với tôi. Tôi luôn nỗ lực hết mình khi thi đấu cho Yokohama FC, tiền đạo Nguyễn Công Phượng phát biểu trên trang chủ đội bóng mới. Đây không phải là lần đầu tiên Công Phượng thi đấu tại Nhật Bản. Năm 2016, tiền đạo này từng khoác áo câu lạc bộ Mito Hollyhock tại V-League 2 theo dạng hợp đồng cho mượn nhưng không để lại dấu ấn. Trong năm 2016, một cầu thủ khác của Hoàng Anh Gia Lai là Tuấn Anh cũng sang Nhật Bản thi đấu cho Yokohama. Tiền đạo Nguyễn Công Phượng là cầu thủ nổi bật của khóa một học viện Hoàng Anh Gia Lai GMG. Trong màu áo U23 Việt Nam và đội tuyển quốc gia, Công Phượng đã gặt hái nhiều thành công như ngôi Á quân U23 châu Á hay chức vô địch AFF Cup 2018. Sau khoảng thời gian gắn bó rất lâu với Hoàng Anh Gia Lai, tiền đạo sinh năm 1995 đã chọn ra nước ngoài thi đấu. Mới đây, Công Phượng cũng không có tên trong danh sách triệu tập của đội tuyển Việt Nam dự AFF Cup 2022. Theo huấn luyện viên Park Hang-seo, từ tháng 9, Công Phượng đã liên lạc với tôi xin nghỉ đợt tập trung này vì lý do cá nhân. Tôi đồng ý với cậu ấy và VFF cũng vậy. Công Phượng chính thức ký hợp đồng với câu lạc bộ Nhật Bản thi đấu ở V-League 1. Trên trang Facebook chính thức, câu lạc bộ Yokohama, Nhật Bản thông báo đã chiêu mộ thành công tiền đạo Nguyễn Công Phượng. Được biết, bản hợp đồng có thời hạn 2 năm. Sau mùa giải 2022, tiền đạo Nguyễn Công Phượng đã chia tay Hoàng Anh Gia Lai để chuyển sang khoác áo câu lạc bộ Yokohama ở Nhật Bản. Đây là đội bóng giành ngôi Á quân V-League 2 mùa giải 2022 và có suất thăng hạng lên chơi ở V-League 1 kể từ mùa giải năm sau. Sự có mặt của Công Phượng sẽ giúp đội bóng này tăng cường thêm sức mạnh tấn công. Đây là sự khởi đầu của một chương mới đối với tôi. Tôi luôn nỗ lực hết mình khi thi đấu cho Yokohama FC, tiền đạo Nguyễn Công Phượng phát biểu trên trang chủ đội bóng mới. Đây không phải là lần đầu tiên Công Phượng thi đấu tại Nhật Bản. Năm 2016, tiền đạo này từng khoác áo câu lạc bộ Mito Hollyhock tại V-League 2 theo dạng hợp đồng cho mượn nhưng không để lại dấu ấn. Trong năm 2016, một cầu thủ khác của Hoàng Anh Gia Lai là Tuấn Anh cũng sang Nhật Bản thi đấu cho Yokohama. Tiền đạo Nguyễn Công Phượng là cầu thủ nổi bật của khóa một học viện Hoàng Anh Gia Lai GMG. Trong màu áo U23 Việt Nam và đội tuyển quốc gia, Công Phượng đã gặt hái nhiều thành công như ngôi Á quân U23 châu Á, hay chức vô địch AFF Cup 2018. Sau khoảng thời gian gắn bó rất lâu với Hoàng Anh Gia Lai, tiền đạo sinh năm 1995 đã chọn ra nước ngoài thi đấu. Mới đây, Công Phượng cũng không có tên trong danh sách triệu tập của đội tuyển Việt Nam dự AFF Cup 2022. Theo huấn luyện viên Park Hang-seo, từ tháng 9, Công Phượng đã liên lạc với tôi xin nghỉ đợt tập trung này vì lý do cá nhân. Tôi đồng ý với cậu ấy và VFF cũng vậy. Huấn luyện viên Malaysia vẫn chưa vừa ý. Huấn luyện viên Kim Ban Công nói về điều chưa hài lòng sau khi hộ Mã Lai giành thắng lợi 5-0 trước Lào ở AFF Cup 2022. Chúng tôi lẽ ra phải ghi nhiều bàn thắng hơn. Huấn luyện viên của đội tuyển Malaysia Kim Ban Công phát biểu sau trận đấu diễn ra tối ngày 24 tháng 12 trên sân Bukit Jalil. Trong cuộc họp báo trước trận đấu, huấn luyện viên Kim Ban Công nói về việc phải cạnh tranh ngôi đầu bảng với tuyển Việt Nam. Ông cho rằng các cầu thủ Malaysia cần phải chạy đua về mặt hiệu số bàn thắng bại với những chiến binh rồng vàng. Dù tuyển Malaysia không thể thắng Lào 6-0 giống các học trò của huấn luyện viên Park Hang-seo,
Tuy nhiên, huấn luyện viên Kim Ban Công vẫn động viên các cầu thủ của mình. Các cầu thủ Malaysia đã chứng tỏ rằng họ là những người giỏi nhất của đất nước. Tôi rất vui mừng khi phải công nhận tài năng của họ. Tôi cũng rất tự hào về màn trình diễn của tuyển Malaysia ở trận đấu này. Huấn luyện viên Kim Ban Công lên tiếng về tình hình của trung vệ Ahmad Husseini, người dính chấn thương ở trận gặp Myanmar ngày 21 tháng 12. Husseini bị trách cơ bắp chân. Chúng tôi sẽ cố gắng để cậu ấy được chữa trị tốt nhất, ông Kim Ban Công xác nhận. Với trận thắng 5-0 trước Lào, đội tuyển Malaysia vươn lên đứng đầu bảng B với 6 điểm sau 2 trận đấu. Đội tuyển Việt Nam đứng về bảng với 3 điểm nhưng đã ít hơn một trận. Tuyển Việt Nam và Malaysia đều chưa thủng lưới bàn nào AFF Cup 2022. Cả hai đều có hiệu số bàn thắng bại là cộng 6. Theo lịch thi đấu, tuyển Malaysia sẽ đến làm khách trên sân Mỹ Đình vào ngày 27 tháng 12, 19 giờ 30 phút. Trận đấu này đang rất được mong đợi khi mà các cổ động viên sẽ được chứng kiến màn đấu trí giữa hai huấn luyện viên người Hàn Quốc là Park Hang-seo và Kim Ban Kon.